4 kiểu phụ huynh. Đẻ, chỉ đẻ không nuôi chẳng dạy. Loại này thì hội trường mình không có, đúng không? Không có, không tính. Loại này có không các bạn? Trên Việt Nam mình có không? Ở vùng sâu vùng xa đẻ ra rồi quăng quật nó nhiều nha. Nuôi là tiền là tất cả. Có tiền quăng cho con, cho rằng tiền là đủ. Nuông chiều như nuôi thú cưng, và dốt nuôi mà không dạy. Thì đây là hai loại mà ở thành phố bị nhiều. Một là có tiền thì không biết cách dạy, tiền là tất cả. Hai là nuôi như nuôi thú cưng. Lên đến dạy thì chúng ta dạy được chữ, dạy về kiến thức. Thế là toán, lý, hóa, văn, sử, địa, anh văn, thế là nó cứ thuộc lao á, thành tích nó cao. Nhưng mà đạo đức thì chúng ta lại không dạy được. Chúng ta chỉ dạy được lý thuyết về đạo đức thôi. Vì đạo đức mà muốn thành hình thì phải rèn đạo đức, chứ không phải là dạy đạo đức. Đạo đức là nói con phải sống trung thực thì phải bắt nó sống trung thực. Chứ cái lời dạy nó không có tác dụng nhiều. Trong cuộc sống nó thấy nó tà vậy cái gì, mình phải bắt nó cầm cái món đó đem đi trả, và nó phải xin lỗi người ta. Phải bằng hành vi. Cái lời dạy không đủ. Đó. Khi chúng ta dạy về kiến thức nhiều quá, thành tích nhiều quá, thì trẻ nó có một cái tâm lý là so bì hơn thua. Khi nó so bì hơn thua thì nó muốn vượt qua bạn của mình, thì nó trở thành con vẹt nói giỏi, chứ không phải người hiểu. Bệnh này rất nhiều. Nên dạy mặc dù tốt nhưng tôi vẫn đánh giá thấp nó. Lên đây đánh giá cao này. Tập luyện làm tốt từng việc nhỏ, rèn luyện trong khó khăn. Làm tốt từng việc nhỏ. Chữ làm ra các anh chị. Trẻ 2 tuổi làm được chưa? Làm được rồi. Nó chơi đồ chơi xong nó có cất vào được không? Ở đây những anh chị nào mà cho con mình học theo phương pháp Montessori chưa? 100% trẻ Montessori nó chơi xong nó cất vào. Mà nó cất không mất một cái gì hết nha. Nó cất rất ngay ngắn. Đó là lý do vì sao các bạn gửi con vào trường Montessori lúc nào cũng bị đắt tiền. Trường bình thường 3 triệu, gửi vào Montessori là 5 triệu, 7 triệu, lúc nào cũng thế. Đó. Rồi, hiểu đúng về 3 yếu tố cốt lõi của nội lực và 3 báu vật bên ngoài. Đây là mình hiểu về 3 cái quyền trưởng thành. Mình hiểu về 4 kiểu phụ huynh. Và chúng ta muốn cho con mình trưởng thành phải là kiểu phụ huynh của rèn và dạy. Rèn phải nhiều và dạy vừa vừa thôi. Còn nuôi ít đi. Rồi.